Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay Nhân xin gửi đến các bạn bài tân cổ được mang tên Chợ Mới. Ngày chờ có hồi nào và bao nhiêu tuổi mà ai cũng bảo là chợ mới quê ở nơi đó. Tôi có một người thương, cứ chiều chiều nàng ra bờ sông dằn ngao, ra bờ sông như hẹn lứa đôi, mang áo phơi cho anh nhìn mà tình đẹp mong người ơi, sao nước trôi xuôi dòng sông lững lờ. Trong bờ sông ánh hẹn với em, mai mốt đây đêm cao trầu, nhờ người sẽ duyên tình ta, em chớ nên lo buồn, anh đã thưa cùng mẹ cha. Chúng tôi yêu nhau đã 6 năm rồi mà chưa thành chồng thành vợ. Cha thì gật đầu, mẹ lại quay ngang rồi bảo: cái thằng Nhân cái tính nó cọc cằn, sợ sau này con Hồng bị nó ăn. Nên bà cứ dùng dằn chưa chịu cho hai đứa cùng nhau kết nghĩa chồng trần. Làng xóm bàn tới bàn lui, anh buồn thiệt là buồn. Hôm có lệnh tòng quân, sao anh không cho em biết? Anh sợ cái lắc đầu và một tiếng không, rồi mình cứ ngó mong nói chuyện lòng vòng, chỉ gợi buồn cho người đi kẻ ở. Nhìn chỗ tiễn quân sát pháo còn rải rác, mà bóng người thương chẳng biết đâu tìm. Những bữa nhớ anh em giả đò đi chợ, ghé nhà thăm hai bác cho đỡ buồn. Nghe bác nói cứ nào anh cũng nhắc, hỏi em bây giờ có chồng ở mà không biết chừng nào mình mới được gần nhau. Bên sông xưa lững lờ con nước lớn, em đợi anh về giặt áo ở bờ sông. Anh vẫn nhớ em dù tụi mình chưa hẹn. Anh sửa cái tánh cọc cằn để mẹ quý em yêu.
Đêm qua và Cần Thơ anh nhìn theo con nước lớn, có dòng nước nào về chợ mới trong giờ xa, dường như trông thấy chiếc áo nàng phơi dòng sông chờ mới. Người ơi thương nhớ hoài, dù chưa hẹn trầu vào đôi mắt em mẹ sung sướng tươi cười. Nhờ đi bộ đội mà anh đã nên người, mẹ nói nếu anh chưa có nơi nào cá nghĩa đợi anh về có buồn, nhưng anh không dám giận, bởi cha mẹ nào cũng vì hạnh phúc của con. Lỡ một lần sẽ duyên không phải bên, là trọn đời chỉ chuốc khổ mà thôi. Anh chưa về vì biên cương còn bóng giặc, chứ nhớ em nhiều, nhớ chợ mới thủy chung, nhớ mẹ hiền lành nhưng lòng khẳng khái, nhớ bên sông xưa em giặt áo buổi trưa hè. Hơn 50 năm chợ mình vẫn là chợ mới, chỉ 6 năm chờ có lâu lắm em